Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi, rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Octopet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Tin quốc tế, giá thịt heo giảm sâu, đe dọa đẩy Trung Quốc quay lại giảm phát. Với giá thịt heo sụt giảm sâu 40% so với cách đây một năm, Trung Quốc có thể rơi trở lại với tình trạng giảm phát khi giới chức trách công bố số liệu chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tuần này. Nguồn cung thịt heo từ các trang trại chăn nuôi lớn nhất đất nước đang tràn ngập trên thị trường nội địa, làm phức tạp thêm nỗ lực của Bắc Kinh nhằm củng cố niềm tin vào nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Giá heo hơi tương lai giao dịch trên sàn giao dịch hàng hóa đại liên của Trung Quốc giảm khoảng 15% kể từ đầu tháng 10, phản ánh kỳ vọng giá thịt heo giảm mạnh trên toàn quốc. Hiện tại, giá thịt heo bán buôn ở Trung Quốc giảm hơn 40% so với một năm trước. Các nhà kinh tế cho biết, giá thịt heo vốn chiếm tỷ trọng lớn trong rổ CPI chính thức của Trung Quốc có khả năng khiến đất nước này rơi vào tình trạng giảm phát khi dữ liệu giá cả tháng 10 được công bố hôm 8 tháng 11. Họ cũng dự báo chỉ số giá nhà sản xuất PPI của Trung Quốc, phản ánh giá bán từ cổng nhà máy, tiếp tục giảm trong tháng 10, đánh dấu tháng giảm thứ 13 liên tiếp. Trung Quốc, nước sản xuất và tiêu thụ thịt heo lớn nhất thế giới, từ lâu đã chứng kiến chu kỳ bùng nổ và sụp đổ của mặt hàng thực phẩm quan trọng này. Khi những hộ nông dân nhỏ lẻ đổ xô vào thị trường để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng, điều đó dẫn đến tình trạng dư cung, khiến giá giảm mạnh, buộc những hộ nông dân phải rút lui. Bắc Kinh đã tìm cách kiểm soát chu kỳ này bằng cách tập trung sản xuất thịt heo ở các trang trại chăn nuôi quy mô lớn. Tuy nhiên, năm nay, chính những nhà sản xuất đó đã khiến giá thịt heo giảm trầm trọng hơn. Sản lượng thịt heo của Trung Quốc trong quý 3 tăng 4,8% so với một năm trước, lên 12,69 triệu tấn, cao nhất trong ít nhất một thập niên. Tin tiếp theo, hạn hán kéo dài khiến giá thịt bò ở Mỹ tăng cao kỷ lục. Giá thịt bò ở Mỹ đã tăng lên mức cao kỷ lục do hạn hán, trong khi giá thức ăn chăn nuôi tăng cao, buộc các chủ trại phải cắt giảm quy mô đàn bò. Theo dữ liệu từ Bộ Nông nghiệp Mỹ, giá thịt bò bình quân được bán tại các cửa hàng và siêu thị ở Mỹ đã tăng lên khoảng 8 USD trên pound, vượt mức cao kỷ lục trước đó là 7,9 USD trong thời kỳ dịch Covid-19 hoành hành. Giá bò hơi ở Chicago hiện cũng ở mức 1,79 USD trên pound, tăng 19,3% so với cùng kỳ năm trước. Tuy nhiên, thay vì vui mừng vì giá cả gia súc tăng cao, các chủ trang trại lại lo ngại điều này phản ánh một cuộc khủng hoảng đang đến gần do hạn hán kéo dài ở các khu vực chăn nuôi gia súc chính, đang biến những đồng cỏ xanh thành những vùng đất khô cằn. Giới phân tích và các chủ trang trại lo ngại rằng hạn hán và quy mô đàn bò giảm có thể ảnh hưởng lâu dài đến thị trường Mỹ. Trong khi đó, những chủ trang trại lo ngại tình trạng thiếu thịt bò sẽ khiến người tiêu dùng chuyển sang các loại thực phẩm khác như thịt gà hoặc thịt lợn và có thể sẽ không dễ dàng quay lại tiêu thụ thịt bò khi giá giảm. Tin trong nước, nhiều hộ chăn nuôi tái đàn, giá gà giống tăng mạnh. Ông Trần Văn Phúc, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định cho biết, sau thời gian giảm giá mạnh, 3 tháng gần đây, giá gà giống trên địa bàn đã tăng trở lại do nhiều trang trại, gia trại, hộ chăn nuôi tái đàn phục vụ thị trường Tết. Hiện, công ty trách nhiệm hữu hạn giống gia cầm Cao Thanh tại xã Cát Tân, huyện Phú Cát, một trong 2 doanh nghiệp sản xuất cung ứng gà giống lớn của tỉnh, đang xuất bán gà giống 1 ngày tuổi ra thị trường với mức giá 17.000 đồng trên con, cao hơn so với hồi đầu năm nay 2 đến 3 lần. Mỗi tuần công ty xuất ra thị trường vài trăm nghìn con gà ta giống các dòng CK1, CK2 và CK3. Từ đầu năm 2023 đến cuối tháng 8 năm 2023, giá gà giống giảm sâu do giá gà thương phẩm giảm, trong khi giá thức ăn phục vụ chăn nuôi gà duy trì ở mức cao. Cá biệt, nhiều trang trại, gia trại gặp sự cố, đàn gà bị mắc bệnh sau khi mua con giống về thả nuôi, khiến thua lỗ nặng. Bản tin tiếp theo, tôm hùm bông rớt giá mạnh như thế. 2 tháng nay, người nuôi tôm hùm bông đang gặp khó khăn vì đầu ra không có và giá giảm mạnh. Từ 2,2 đến 2,4 triệu đồng trên kg vào tháng 8, hơn một tháng nay, giá tôm hùm bông tại các tỉnh Nam Trung Bộ giảm chỉ còn 1,1 triệu đồng trên kg với loại 1, còn loại 2 ở mức 1 triệu đồng và có loại chỉ còn 750.000 đồng trên kg. Một mức giá theo những người chăn nuôi tôm hùm bông sẽ lỗ rất nặng. Trong khi đó, giá con giống cao, tỷ lệ hao hụt lớn, nên giá 1 kg phải đạt khoảng 1,4 triệu đồng trên kg và con mới có lãi. Không phải ai cũng bán được tôm, trong khi thương lái hạn chế mua. Đã vậy, nếu bán được tôm thì bị thải xuống loại 2, loại 3 rất nhiều. Thống kê 8 tháng đầu năm 2023,
Xuất khẩu tôm hùm của Việt Nam sang Trung Quốc đã giảm khoảng 42% so với cùng kỳ năm ngoái. Theo nhiều thương lái, hiện phía Trung Quốc đang hạn chế việc nhập khẩu theo đường tiểu ngạch đối với các mặt hàng nông lâm và thủy sản, trong đó có mặt hàng tôm hùm bông là mặt hàng này rớt giá mạnh. Tin tiếp theo, nuôi cá lóc hủng trong ao làm thú cưng. Ai cũng nghĩ nuôi thú cưng dưới nước chỉ để ngắm, và những loài như cá lóc thì làm sao mà nuôi làm thú cưng được, nhưng cô gái đã chứng minh tất cả đều có thể. Trong video, cô chủ gọi chú cá lóc cưng tên Mimi của mình lên và trò chuyện. Nghe tiếng gọi của cô chủ, cá lóc ngoi lên và ngoan ngoãn nằm im cho cô chủ trò chuyện. Sau đó, cô chủ còn vuốt ve phần đầu của thú cưng. Con cá lóc hủng ngoan ngoãn nằm im và tận hưởng những giây phút được cô chủ cưng chiều. Sau khi video được chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều người dùng đã không khỏi bất ngờ với thú cưng này. Cá lóc còn được biết đến với những tên gọi khác như cá quả, cá chuối, cá sộp, cá trầu, cá trê, và ở mỗi vùng miền cá lóc sẽ được gọi với những tên gọi khác nhau. Chúng có thể sống ở môi trường nước thiếu oxy và là loài cá sống ở môi trường nước ngọt. Chúng được tìm thấy ở các khu vực nhiệt đới như châu Phi và châu Á, đặc biệt là Trung Quốc, Hàn Quốc, Sri Lanka, Việt Nam, v.v. nơi chúng được coi là loài cá đặc sản. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con ở những bản tin tiếp theo.